Thánh nữ Bolero đen bất ngờ nổ túi ngực trên máy bay. Quách Tuấn Du vừa livestream tình hình sức khỏe của nữ ca sĩ bị nổ túi ngực silicone. Cách đây ít giờ, nam ca sĩ Quách Tuấn Du livestream trên trang cá nhân, chia sẻ lại trường hợp nữ ca sĩ Ivy Trần, người em kết nghĩa của anh vừa gặp sự cố nổ ngực trên máy bay cách đây vài ngày. Trong clip, Quách Tuấn Du ngồi cạnh giường bệnh nơi Ivy Trần đang nằm ngủ sau khi được một bác sĩ cứu chữa. Nam ca sĩ kể lại tình hình của Ivy Trần, đồng thời đưa ra cho cư dân mạng xem hình ảnh túi ngực bị vỡ bởi kém chất lượng. Rất may nữ ca sĩ đã được các bác sĩ kịp thời xử lý bằng việc tháo bỏ túi ngực vỡ ra khỏi cơ thể, đồng thời vẫn có thể đặt túi ngực khác vào mà không bị nhiễm trùng. Theo lời kể của Quách Tuấn Du, anh đi cùng chuyến bay với nữ ca sĩ Ivy Trần từ Đài Loan trở về Việt Nam. Trước khi lên máy bay, sức khỏe của nữ ca sĩ vẫn ổn định, không sao. Khi ở trên máy bay do áp suất cao, nên máy bay cộng với chất lượng kém của túi ngực silicone nên đã bị nổ túi ngực. Trên đường đi từ sân bay về, Ivy Trần có dấu hiệu đau tức ngực khiến Quách Tuấn Du rất lo lắng. Anh bèn bảo người em kết nghĩa này đi khám bác sĩ, cả hai có qua một vài bệnh viện khám. Chiều chụp thì phát hiện ra đã bị nổ túi ngực. Các bác sĩ khuyên phẫu thuật để tháo túi ngực silicone ngay. Nhiều người không dám nhận ca này vì sợ Ivy Trần đã bị hoại tử. Tuy nhiên rất may cô được Quách Tuấn Du đưa đến bệnh viện uy tín để chữa trị kịp thời. Nhưng hình ảnh túi ngực silicone bị chuyển sang màu vàng bể nát và bết dính. Nhiều cư dân mạng không khỏi sốc. Ivy Trần nằm trên giường bệnh chia sẻ, những ngày qua, cô bị ảnh hưởng tinh thần rất lớn vì lo sợ. Cô đã không chịu nghe lời của người anh là Quách Tuấn Du đi khám chữa ngay, lúc thấy có dấu hiệu đau ngực. Vì sợ nếu phải tháo túi ngực ra, cơ thể sẽ không đẹp là điều rất khó khăn về ngoại hình cho một nữ ca sĩ. Ivy Trần đã chấp nhận chịu đau uống thuốc giảm đau, nhưng sau đó, cô buộc phải nghe lời Quách Tuấn Du hối thúc đi tới bệnh viện. Theo chia sẻ nam ca sĩ Quách Tuấn Du, anh thực hiện livestream vì muốn nhờ cộng đồng mạng tìm giúp bác sĩ đã làm phẫu thuật cấy túi ngực cho Ivy Trần cách đây 7 năm. Hiện bác sĩ này chối bỏ trách nhiệm. Khi liên hệ bằng điện thoại của Ivy Trần, bác sĩ không bắt máy. Gọi bằng số điện thoại khác, vị này lấy lý do đã bỏ nghề về quê vì bệnh ung thư. Quách Tuấn Du liên lạc liên tục 3 ngày nhưng vẫn chưa gặp. Anh cho hay, bất đắc dĩ anh phải livestream nói về tình hình của cô em Ivy Trần. Bởi nếu ngay từ đầu khi liên hệ, bác sĩ nhận trách nhiệm, dắt nữ ca sĩ đi chữa trị thì không bao giờ anh phải công bố sự việc. Quách Tuấn Du cho hay, thời điểm nữ ca sĩ Ivy Trần đi bơm ngực cách đây 7 năm, nhưng cô được bác sĩ viết phiếu bảo hành trọn đời. Anh thấy bác sĩ cần có trách nhiệm với bệnh nhân của mình, để lại hậu quả ngoài ý muốn. Nam ca sĩ là người hối thúc và cũng là người cho cô em gái mượn tiền để chữa chạy. Khi được hỏi về chi phí Ivy Trần bơm ngực cách đây 7 năm, cô cho hay lúc đó bác sĩ lấy chi phí gần 2.000 đô, khoảng 44 triệu đồng. Trường hợp của nữ ca sĩ Ivy Trần khá hy hữu, là một bài học kinh nghiệm với những cô gái muốn nâng ngực cần phải chọn lựa cơ sở y tế uy tín. Ivy Trần đi hát từ những ngày tham gia vào các buổi họp mặt văn nghệ đội nhóm của nhà văn hóa lao động cùng với ca sĩ Quách Tuấn Du, anh Tuấn MTV. Cô đã có 18 năm trong nghề ca hát, chủ yếu hát ở phòng trà. Trên trang cá nhân, Ivy Trần ghi danh xưng của cô là Thánh nữ Bolero đen. Cô chọn con đường an toàn cho bản thân và là người em thân thiết của Quách Tuấn Du.